Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Trong chương 246, Dante từng tiết lộ mục đích thật sự của Tam Hoàng khi tiếp cận Yami và William là muốn sử dụng họ để tạo ra con đường nối liền giữa con người và địa ngục. Đó là một thế giới nơi sức mạnh là thứ sẽ quyết định tất cả. Con người sẽ chiến đấu ngày đêm với ác quỷ với mục tiêu duy nhất là sống sót. Sau khi cử Zenon bắt William và đích thân Dante tìm Yami, Vanica cũng đồng thời đến Hearth để tiếp cận Lolopechika, không phải là để bắt giữ mà là tiêu diệt mọi thứ ở vương quốc này. Khác với Zenon và Dante, khi cuộc chiến chủ yếu xoay quanh vấn đề sức mạnh, Vanica nham hiểm và bệnh hoạn hơn các anh rất nhiều. Để thực hiện được đường quyền vào mặt Hearth Queen, Vanica đã lên một kế hoạch hết sức tỉ mỉ khi dồn cả vương quốc Hearth đến bờ diệt vong, nhằm ép buộc Lolo phải chiến đấu hết sức với cô ta. Không còn gì để mất, các chiến binh ở Hearth bao gồm cả nhóm Noel buộc phải thay trời hành đạo, tiêu diệt Vanica. Hàng loạt các giới hạn sức mạnh đã được phá bỏ và những bí ẩn về Tam Hoàng dần lộ diện. Trạng thái mới của Noel và sự phẫn nộ của Odin liệu có giải quyết được ác ma cực kỳ nham hiểm Magicula? Ngày hôm nay hãy cùng Anime Wiki phân tích thật kỹ chương 252 Black Clover với tựa đề Đại Thủy Chiến để tận hưởng từng cm trận đại chiến ở Hearth nhé anh em. Trong những chương vừa qua, tình hình ở Hearth hiện đang rất khó khăn. Với lời nguyền bất tử, các tông đồ trước đó bị hạ gục đã tỉnh táo trở lại, trong khi nhóm pháp sư Clover đang trên đà kiệt quệ sức lực. Giờ thì chúng ta đã hiểu lý do vì sao trước đó nhóm linh vệ lại thất bại thảm hại, phải không nào? Với diễn biến như vậy thì số phận Hearth giờ sẽ được quyết định bởi trận tái đấu giữa Lolopechika và Vanica. Tuy nhiên Noel không nghĩ như thế. Trong trận chiến lần này, chiến lược của Hearth sẽ là Noel đóng vai trò mũi nhọn tấn công dưới sự hỗ trợ đắc lực của Lolopechika. Đầu chương 252, Thủy Long Hống nhanh chóng được triệu hồi. Một phiên bản rồng xanh hậu time skip, nó chắc chắn là phiên bản hoàn thiện nhất từ trước đến nay. Tấn công Vanica từ xa là một nước đi hợp lý của Noel, nhưng dù thế nào đi nữa, cô em út nhà Shiva vẫn được đánh giá cao hơn ở khả năng cận chiến. Cho đến thời điểm này, Thủy Long Hống cũng là đòn tấn công từ xa đáng kể nhất mà Noel sở hữu, với tốc độ và ý lực có thể giết chết kẻ địch ngay lập tức. Anh em cũng thấy phần này đều đứng thế nào rồi đấy. Tuy nhiên sau khi giải phóng, chú rồng nước mạnh mẽ ngày nào nhanh chóng trở thành một con giun nước bé bỏng khi bị hấp diêm bởi quái vật được triệu hồi từ huyết ma pháp của Vanica. Vậy là ma pháp thứ hai của Bachan Space chính thức lộ diện, đó là huyết ma pháp, một trong những ma pháp mạnh nhất series Black Clover. Nếu anh em đang liên hệ ma pháp này với nữ hoàng phù thủy thì đúng rồi đấy, nó chính là ma pháp Queen sở hữu. Hai nữ pháp sư mạnh nhất nhì series đang xài ma pháp giống nhau. Vậy là đâu đó ngoài kia vẫn có những kẻ có thể sử dụng áo ma pháp giống Yami hay thời không ma pháp giống Julius vân vân và mây mây. Thực ra trùng ma pháp trong Black Clover không phải là điều quá xa lạ. Nó xảy ra thường xuyên với những ma pháp hệ tự nhiên như thủy phong, phổ biến hơn cả là hỏa ma pháp. Nhưng với những ma pháp nguyên tố đặc biệt như huyết, bóng tối, thời gian vân vân, trùng hợp là rất hiếm. Trong mô hình này chúng ta có thể nhận biết được cách thức Vanica sử dụng huyết ma pháp. Phải nói là giống Edok Queen khác mỗi khuôn mặt người sử dụng thôi anh em ạ. Họ đều sử dụng máu của bản thân như một dòng năng lượng kết nối để tạo ra các hình khối vật thể. Họ cũng có thể sử dụng dòng máu này để can thiệp rất sâu vào cơ thể con người, như cái cách nữ hoàng phù thủy từng điều khiển Asta. Rất có thể đây cũng chính là cách để Vanica gieo lời nguyền cho người khác. Bên cạnh đó, nếu liên hệ với nữ hoàng phù thủy thì huyết ma pháp của Vanica cũng sẽ có một khả năng rất đáng chú ý nữa, đó chính là hồi phục. Chúng ta cũng thấy những vết thương của tên tông đồ này hồi phục ngay lập tức khi cộng hưởng với ma pháp của Vanica. Cùng lúc đó, lời nguyền bất tử tiếp tục thể hiện sự khó chịu khi tên tông đồ lưỡi dài hồi phục và làm điều mà anh em nào cũng muốn làm, đó là Mlem Mimosa. Rõ ràng đến thời điểm này thì trong nhóm Tam Hoàng, Vanica đang là người khai thác triệt để nhất những tay sai cô ta mang theo. Chúng thực sự gây rất nhiều khó khăn cho nhóm pháp sư Clover. Chiếc lưỡi ướt nhẹp cưu hóa bằng ma pháp hắc ám được điều khiển một cách điêu luyện. Màn đá lưỡi giữa điệu nhạc Vina House của Khá Mập mở màn bằng pha tấn công và chó chặt Mimosa, người có khả năng chiến đấu thấp nhất trong nhóm 3 người ở trung tâm Hearth hiện nay. Tuy nhiên, một cô bé thần hỗ trợ xuất hiện từ đầu trận chiến là hoàn toàn có lý do của nó. Sau time skip, Mimosa ngây thơ trong trắng ngày nào vẫn còn trong trắng nhưng đã bớt ngây thơ rồi anh em ạ. Cô bé đã khéo léo cài ám khí trong đòn tấn công trước đó và nhân lúc đối thủ đang hăng say đá lưỡi, ám khí đã phát huy tác dụng. Trong cơn phê pha khi được Mlem người đẹp, tên tông đồ Space như được búp hồi phục gấp nhiều lần khi làn da bị thương do hạt cỏ gây ra gần như đã liền lại ngay lập tức. Đó cũng sẽ là vấn đề mà Luke, Leopold và Chami gặp phải ngay lúc này. Họ sẽ phải cầm cự trận chiến lâu nhất có thể cho đến khi Vanica bị tiêu diệt. Tới phần của Noel, sau khi chứng kiến dòng nước chuyển sinh thành Jun, cô không tỏ ra quá bất ngờ vì đối thủ lần này thực sự rất mạnh mẽ. Trước đó Noel cũng đã biết được nhóm Tam Hoàng có thể sử dụng hai loại ma pháp khác nhau, một của chúng và một là của ác ma. Dù vậy, khi chứng kiến điều đó, cô bé vẫn tỏ ra bất ngờ với thái độ mẹ thể nào chấp nhận được. Từ khi nhóm Asta đến Hearth, những thông tin Lolopechika cung cấp đều rất bổ ích và chính xác. Chính vì điều đó khiến chúng ta đặt một câu hỏi cô ấy lấy những thứ đó từ đâu.
Trước đây chúng ta từng nghĩ rằng khả năng thu thập thông tin này đến từ các phân thân của Undine, nhưng đó chỉ là một phần trong kiến thức của Lolo. Hớt trải qua 1200 năm được bảo hộ bởi nhiều đời nữ hoàng, họ không chỉ lập giao kèo làm nữ tư tế với Undine mà còn tích trữ, lưu truyền sức mạnh, kinh nghiệm chiến đấu và cả tri thức nhân loại cho nữ hoàng đời sau. Điều đó cũng có nghĩa là hiện tại Lolo đang mang trong mình tất cả những gì tinh túy nhất từ các nữ hoàng tiền nhiệm trong suốt 1200 năm qua. Chất phát là toang đấy anh em ạ. Liên hệ một chút với chương 246 thì việc Tam Hoàng có thể sử dụng hai loại ma pháp khác nhau đã bật mí luôn thứ ma pháp hồi phục tởm lợm này của Dante chính là ma pháp thực sự của hắn, và trọng trường ma pháp là sức mạnh thuộc về Lucifer. Và đối với Vanica, nguyên dấu ma pháp thuộc về Megicula và huyết ma pháp này là ma pháp ban đầu của cô ta. Điều đó cũng nói lên bản chất mối liên hệ giữa Tam Hoàng và ác ma khi chúng rõ ràng đang bị những thế lực này lợi dụng và điều khiển. Khác với cái cách não cơ nhà ta không chế cool này em ạ. Kẻ này thì có khi dùng thông não chi thuật lại giết được cả nhóm cũng nên ấy chứ. Trong lúc nhóm Noel và Vanica tham chiến, chúng ta nhận ra một điều là Vanica rất thèm muốn chuyện ấy, cái chuyện đánh lộn ấy nha anh em. Vì vậy tôi sẽ quyết định phân tích một chút về cái chết của Acer Silva, mẹ của Noel. Thở còn sống, Acer là một trong những pháp sư mạnh nhất vương quốc Clover. Bà hoạt động cùng thời với Julius. Thậm chí nếu Acer còn sống, chúng ta có thể tưởng tượng bà là một trong những đối thủ nặng ký của Ursun trên con đường đến ngôi vị ma pháp vương. Acer chết dưới bàn tay Megicula bởi một lời nguyền dường như cũng tương tự như thứ Lolo Petrica mắc phải. Vậy tại sao Vanica lại gieo lời nguyền này lên các pháp sư mạnh mẽ như vậy? Chúng ta sẽ bỏ qua khái niệm chế thích thì chế làm nhé anh em. Tam Hoàng rất độc ác và tàn nhẫn. Ba thành viên thuộc tổ chức này sở hữu sức mạnh và tính cách khác nhau, nhưng đều có một điểm chung, đó là rất khao khát một trận chiến ngang tầm. Chính vì mục đích đó, chúng sẵn sàng mang ác ma đến thế giới con người để có cơ hội được chiến đấu mỗi ngày. Cô độc là đặc ân của kẻ mạnh. Chắc chắn ở ngưỡng sức mạnh có thể cân cả một quốc gia như Tam Hoàng, những người có thể làm đối thủ của họ ít dần. Lolo Petrica và Acer là một trong số đó. Họ đã lọt vào tầm ngắm của Vanica. Khi chứng kiến cô ta dùng mọi cách để ép Lolo Petrica phải chiến đấu hết sức với mình, đã hợp lý hóa lý do vì sao Acer phải chết. Thời điểm Acer chết cũng là thời điểm Tam Hoàng lật đổ Space. Rất có thể trong một nhiệm vụ biên giới, mẹ của Neo đã đụng độ Vanica và chưa phân thắng bại. Lời nguyền chết chóc của Acer thực chất là ý đồ Vanica buộc bà phải tìm và chiến đấu với cô ta thêm một lần nữa. Nhưng Acer đã quyết định dành quãng thời gian cuối đời để hạ sinh Noel. Giờ thì anh em thấy phụ nữ mà thèm muốn cái gì là nguy hiểm cỡ nào rồi đấy. Quay trở lại với chương 252, sau khi bật mode nghiêm túc và lên Google tìm kiếm với từ khóa mối tình giữa Yami Sukehiro và William Vangeance, Lolo Petrica giật mình và đổ mồ hôi hột về những gì cô đọc được. Nếu hai đội trưởng này đến với nhau, 90% dân số thế giới sẽ bị hủy diệt. Nhận thấy kế hoạch kinh khủng của Tam Hoàng khi ship cặp đôi này, Lolo Petrica nổi giận và quyết định sẽ tiêu diệt Vanica ngay tại đây để diệt trừ hậu họa. Để bào chữa cho hành động tàn ác của mình, Vanica thể hiện thái độ cương quyết và cho rằng mang ác quỷ đến thế giới con người thực chất là để thanh lọc giống nòi. Những ai đủ mạnh mẽ sẽ thích nghi và sống sót. Nghe nó cứ man dợ thế nào ấy anh em ạ. Sinh thế này mà tàn nhẫn VKL. Sau khi Vanica dứt lời, lập tức những làn sóng nước từ Undine được khuếch đại bằng run tuôn trào như một cơn sóng thần nhấn chìm kẻ địch. Đây là chân thủy ma pháp được chính thủy tinh linh tạo ra. Ngoài khả năng gây ngộp thở, cơn sóng thần này cũng sẽ kìm hãm một nửa sức mạnh huyết ma pháp của Vanica, đồng thời tăng cường sức mạnh ma pháp cho Noel. Và dưới tác dụng của dòng nước tăng lực, Neo đã kích hoạt trạng thái mới có tên là nhân ngư hình thái. Nó như một bản nâng cấp của Valkyrie Dress. Trong trạng thái này, cơ thể Noel trông nhẹ nhàng, tinh tế và sexy hơn rất nhiều. Nhân ngư sẽ kế thừa tốc độ, ý lực và cả khả năng kiểm soát mana môi trường xung quanh cực nhạy bén từ Valkyrie. Trước đó, trong trạng thái Valkyrie, Neo đã có thể chiến đấu ngang ngửa với một eo trọng sinh có sức mạnh tâm đoàn trưởng. Vì vậy, nhân ngư hình thái được đông đảo anh em kỳ vọng về sự đột phá sức mạnh hơn rất nhiều. Ngẫm lại thì bà này được buff gắt VL anh em ạ. Asta phá hình mấy năm mới được nâng cấp, còn đây thì được buff form liên tục. Đời bất công à. Sau khi kích hoạt nhân ngư hình thái, Neo đã xin thẳng một phát vào ngực Vanica và khẳng định mạnh mẽ quyết tâm sẽ ngăn cản kế hoạch điên rồ của Tam Hoàng. Vanica đã bị thương nhưng chắc chắn cô ta sẽ hồi phục nó nhanh chóng và sớm trở lại trận chiến khi kích hoạt hắc hình. Với ngưng sức mạnh mới của Noel cộng với khả năng hỗ trợ của Lolo Petrica, đánh bại Vanica là điều có thể. Nhưng để làm được điều đó, Undine, tinh linh được cho là mạnh nhất hiện nay, cần phải thể hiện nhiều hơn những gì chúng ta đã được chứng kiến. Ở câu chương 252, chúng ta có thể thấy con mắt phải của Vanica đang nổi lên những mạch máu. Vì vậy, rất có thể trong chương sau cô ta sẽ kích hoạt hắc hình để chính thức bắt đầu trận chiến. Hãy cùng chờ đợi những diễn biến mới nhất của Black Clover nhé anh em. Còn bây giờ xin cảm ơn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.